Đây là Iran, một quốc gia mạnh ở khu vực Trung Đông. Một quốc gia có bề dày lịch sử và lòng tự tôn dân tộc cao. Họ đã đồng loạt khai hỏa tên lửa và máy bay không người lái nhắm vào không chỉ một, mà một loạt những quốc gia láng giềng. Hãy nhìn vào bản đồ để thấy xung quanh Iran có nhiều quốc gia láng giềng như thế nào trong tầm bay của tên lửa. Đây không còn là những cuộc đấu khẩu trên truyền hình hay những đợt cấm vận kinh tế nữa, mà là những tia lửa thực sự xé toạc bầu trời đêm. Câu hỏi mà hàng triệu người đang đặt ra lúc này: tại sao Iran lại chọn cách đối đầu với gần như cả Trung Đông như vậy? Và quan trọng hơn, nếu tất cả những nước bị tấn công đó cùng bắt tay nhau phản công trở lại, thì số phận của Iran và thế giới này sẽ đi về đâu? Suốt nhiều thập kỷ, Iran luôn bị bao vây bởi một mạng lưới dày đặc các căn cứ quân sự của Mỹ tại các nước láng giềng. Phía Tây có Iraq, phía Nam có các nước vùng vịnh, phía Đông có Afghanistan. Chính vì vậy, chiến lược xuyên suốt của họ là phòng thủ từ xa. Thay vì đợi đối thủ gõ cửa nhà mình, Iran chọn cách xây dựng tầm ảnh hưởng ở nước khác, hỗ trợ các nhóm vũ trang để tạo một vùng đệm an toàn. Thế nhưng đầu năm 2026, khi các cuộc không kích của Israel và Mỹ nhắm thẳng vào các cơ sở bên trong lãnh thổ Iran, thì Iran hiểu rằng vùng đệm kia đã không còn đủ sức bảo vệ họ nữa và họ đã tự vệ. Nhưng tại sao Iran lại tấn công cả những nước như là Ả Rập Xê Út và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất? Đây chính là những đòn dằn mặt mang tính chiến thuật cực kỳ tàn khốc. Iran muốn gửi thông điệp không thể rõ ràng hơn tới các nước này rằng nếu các nước này tiếp tục cho Mỹ và Israel sử dụng không phận, sử dụng căn cứ trên mặt đất của các ông để tấn công chúng tôi, thì các ông chính là đồng phạm. Iran muốn các nước Ả Rập phải cảm thấy đau ngay lập tức để họ cân nhắc lại việc hỗ trợ phương Tây. Đó là một kiểu ngoại giao bằng tên lửa, dùng sức mạnh quân sự để ép đối phương phải quay về thế trung lập. Thêm vào đó, chúng ta không thể bỏ qua yếu tố nội bộ. Khi mà kinh tế của đất nước Iran lúc này đang khốn đốn, đang vất vả và chuyện này kéo dài hàng thập kỷ, cộng thêm với những làn sóng bất ổn xã hội, thì việc có những đối thủ bên ngoài và phô diễn sức mạnh quân sự là cách nhanh nhất để chính quyền tập trung sự đoàn kết dân tộc, hướng sự chú ý của người dân ra khỏi những gian khó thường nhật. Nếu phải liệt kê danh sách những quốc gia đã phải hứng chịu hỏa lực từ Iran trong đợt biến động vừa qua, chúng ta sẽ thấy một sự phân hóa rõ ràng về mục đích. Đầu tiên và đương nhiên là Israel. Với Iran, Israel không chỉ là đối thủ mà còn là một nước không đội trời chung về mặt tư tưởng. Các đòn tấn công vào Tel Aviv và Haifa là lời đáp trả trực tiếp cho những lần tình báo Israel ám sát các nhà khoa học hay tấn công các cơ sở quân sự của Iran. Nhưng câu chuyện không dừng lại ở đó. Ả Rập Xê Út và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, hai đất nước thịnh vượng bậc nhất vùng vịnh, cũng bị điểm danh. Tại sao ư? Bởi vì đây là những nơi đặt các hạ tầng năng lượng quan trọng nhất thế giới. Chỉ cần một vài quả UAV giá rẻ đánh trúng vào những nhà máy lọc dầu hay cảng xuất khẩu dầu khí, Iran có thể làm rung chuyển cả nền kinh tế toàn cầu, buộc các cường quốc phải ngồi vào bàn đàm phán. Tiếp đến là những cái tên như Jordan hay Bahrain. Jordan bị nhắm tới vì họ thường xuyên đóng vai trò là người gác cổng cho Israel, sẵn sàng đánh chặn bất kỳ thứ gì bay qua bầu trời của mình để bảo vệ nước láng giềng. Trong khi đó, Bahrain lại là nơi đặt trụ sở của hạm đội 5 Hải quân Mỹ, một biểu tượng quyền lực mà Iran không muốn nhìn thấy. Thậm chí, ngay cả những nước như Kuwait hay là Qatar cũng không thoát khỏi tầm ngắm khi các căn cứ không quân của Mỹ ở đây liên tục được sử dụng làm bàn đạp trong các chiến dịch quân sự giám sát Iran. Có thể thấy, Iran đã vạch ra một bản đồ tấn công rất chi tiết nhắm vào mọi mắt xích quan trọng trong mạng lưới an ninh mà nước Mỹ đã dày công xây dựng tại Trung Đông. Họ không tấn công theo kiểu phản xạ bừa bãi, mà mỗi quả tên lửa đều mang theo một thông điệp riêng, một ý đồ riêng, biến cả khu vực thành một bàn cờ mà ở đó Iran đang cố gắng thực hiện những nước đi để lật ngược thế cờ bị bao vây. Đó là một phần, bây giờ hãy nói về phần ngược lại. Hãy tưởng tượng đến một kịch bản mà không ai muốn nhưng lại cực kỳ dễ xảy ra trong bối cảnh hiện nay. Đó là khi tất cả các quốc gia kể trên quyết định họ sẽ đáp trả trở lại. Nếu Mỹ, Israel cùng liên minh với các nước Ả Rập đồng loạt nhấn nút phản công tổng lực vào Iran, chúng ta sẽ chứng kiến một cuộc chiến tranh có quy mô và sức hủy diệt khủng khiếp nhất kể từ sau Thế chiến thứ hai. Nếu bạn nhìn vào khoảng cách từ mấy căn cứ quân sự của Mỹ hay những nước láng giềng như là Ả Rập Xê Út, UAE hay Bahrain tới Iran, thì thực sự nó gọi là sát sàn sạt. Từ mấy cái sân bay ở Qatar hay các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, máy bay chiến đấu hiện đại vút một cái, chưa kịp uống xong ly cà phê đã thấy nó xuất hiện trên bầu trời vùng duyên hải của Iran rồi. Tên lửa hành trình thì còn nhanh hơn nữa, bay vèo một cái chỉ mất vài phút là chạm mục tiêu. Chính khoảng cách ngửi thấy hơi thở của nhau này làm cho Iran lúc nào cũng ở trong trạng thái như ngồi trên đống lửa. Những giàn khoan dầu, những nhà máy lọc dầu,
vốn là nồi cơm của cả đất nước Iran, đều nằm phơi mình ra trước biển, cực kỳ dễ nhận đòn nếu đối phương quyết định ra tay. Nhưng bảo Iran mong manh dễ vỡ thì cũng không hẳn là đúng. Địa lý của họ giống như một con nhím, lớp lông bên ngoài thì dễ bị tỉa, nhưng cái thân của nó thì cũng rất là xương sầu. Bạn cứ nhìn vào lõi của Iran, toàn núi là núi, dãy Zagros, núi cao sừng sững, trải dài như một bức tường thành tự nhiên. Nếu đối phương chỉ đứng từ xa bắn tên lửa hay ném bom thì Iran đau thật, kinh tế có thể sụp đổ, điện nước có thể mất. Nhưng mà để mang quân và chiếm đóng hay khuất phục hoàn toàn vùng núi non hiểm trở đó lại là một chuyện gần như là không tưởng. Nó giống như việc bạn có thể đập nát cái cửa của một tòa lâu đài cổ, nhưng để xông vào bên trong và bắt chủ nhà đầu hàng thì đó là cả một hành trình đầy máu và nước mắt. Thế nên, cái kịch bản mà những nước láng giềng đồng loạt nổi giận tấn công ngược lại Iran thực sự khủng khiếp. Lúc đó, Iran sẽ bị tấn công từ 360 độ. Phía Tây thì có tên lửa từ hướng Israel và Jordan bay qua. Phía Nam thì các máy bay từ các căn cứ ở vùng vịnh dội xuống. Phía Đông và phía Bắc cũng chẳng yên ổn gì vì vệ tinh và máy bay không người lái của Mỹ soi từng chân tơ kẽ tóc. Họ có thể đánh trả, có thể làm đối phương tổn thương nặng, nhưng cái giá phải trả là toàn bộ hạ tầng hiện đại của đất nước. Thứ mà họ đã mất hàng chục năm xây dựng sẽ biến thành đống gạch vụn chỉ sau vài ngày. Chi tiết hơn về quân sự, Iran dù sở hữu hệ thống phòng không hiện đại, nhưng liệu họ có thể chống đỡ một cuộc tấn công từ 360 độ như vậy? Đó sẽ là một cơn bão lửa quá tải với bất kỳ một hệ thống phòng ngự nào. Nhưng đó cũng mới chỉ là một phần nổi của tảng băng chìm mà thôi. Đòn hiểm nhất chính là đánh vào túi tiền của Iran. Toàn bộ các nhà máy lọc dầu trên đảo Khark hay các cảng xuất khẩu dầu khí phía Nam sẽ là mục tiêu hàng đầu. Nếu Iran mất đi khả năng xuất khẩu dầu, xương sống của nền kinh tế của họ sẽ lập tức vỡ vụn ngay. Và khi kinh tế sụp đổ, sự hỗ trợ theo các nhóm ủy nhiệm ở nước ngoài cũng sẽ tan biến theo. Tuy nhiên, Iran chắc chắn sẽ không ngồi yên như vậy. Họ có một quân bài cực kỳ đáng sợ, đó là việc phong tỏa eo biển Hormuz như đã nói. Yết hầu mà mỗi ngày có đến 1/5 lượng dầu của thế giới đi qua. Đã nói nhiều câu chuyện khác. Nếu Iran đánh chìm vài con tàu chở dầu lớn ngay tại cửa ngõ hoặc giải thủy lôi dày đặc, cả thế giới sẽ rơi vào một khủng hoảng năng lượng chưa từng có. Giá xăng dầu sẽ tăng vọt, mọi thứ sẽ biến đổi theo hướng không thực sự tích cực. Lạm phát sẽ quét sạch thành quả kinh tế của nhiều quốc gia. Đây sẽ là kịch bản cùng chết, nơi mà dù liên minh có chiến thắng về mặt quân sự thì cái giá phải trả về mặt kinh tế cũng đủ khiến họ suy sụp. Nếu có một cuộc chiến tranh kéo dài, làn sóng tị nạn của hàng triệu người sẽ đổ dồn về phía Thổ Nhĩ Kỳ và châu Âu, gây ra một cuộc khủng hoảng chính trị toàn cầu, còn kinh khủng hơn những gì chúng ta nhìn thấy ở Syria hay Ukraine. Hơn nữa, sự sụp đổ của một đất nước như Iran nếu có thể xảy ra hoặc nếu bị xảy ra sẽ tạo ra một khoảng trống quyền lực khổng lồ. Các nhóm khủng bố cực đoan sẽ nổi như nấm sau mưa, trỗi dậy từ những đống đổ nát để gieo rắc kinh hoàng, biến cả Trung Đông thành một vùng đất vô thiên vô pháp trong nhiều thập kỷ tới. Lúc đó không chỉ người dân Iran khổ, mà cả thế giới sẽ nháo nhào lên vì giá xăng dầu. Các nước Ả Rập dù giàu có đến mấy, có vũ khí xịn đến mấy, thì những thành phố xa hoa như Dubai hay Riyadh cũng khó bị tránh khỏi cảnh bị vạ lây. Địa lý đã gắn kết số phận của Iran và những nước láng giềng này với nhau rồi. Dù có yêu nhau hay là ghét nhau thì họ cũng đang ngồi cùng trên một con thuyền giữa báo tố. Một cuộc tấn công tổng lực từ nhiều phía có thể xóa sổ sức mạnh quân sự của Iran, nhưng nó cũng biến cả vùng Trung Đông thành một bãi chiến trường hoang tàn, một vết sẹo địa lý mà hàng trăm năm sau cũng chưa chắc đã lành lại được. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.